Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại kênh Nhà Quê. Chúng tôi luôn mong muốn đem đến cho quý vị những giây phút thư giãn thật tuyệt vời. Quý vị đừng quên nhấn nút đăng ký để không bỏ lỡ những tin tức mới. Sau đây xin mời quý vị và các bạn đến với chương mục tin giải trí. Không dựa dẫm bố vợ, Công Phượng tự thành lập công ty riêng. Ngày 3 tháng 6, Công Phượng khiến tất cả người hâm mộ Việt Nam bất ngờ khi làm lễ đính hôn với bạn gái lâu năm Tô Ngọc Viên Minh, vợ tuyển thủ sinh năm 93 đã có bằng thạc sĩ chuyên ngành quản trị kinh doanh. Theo một số nguồn tin, thân thế gia đình của Tô Ngọc Viên Minh cũng thuộc dạng khủng tại Sài Thành. Khi bố ruột của cô là ông Tô Duy Lâm hiện đang giữ chức vụ giám đốc ngân hàng nhà nước chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh. Dù vợ có tiềm lực rất mạnh, nhưng Công Phượng không hề dựa dẫm mà có hướng đi riêng cho sự nghiệp của bản thân. Cụ thể, tiền đạo sinh năm 95 quyết định thành lập một cái công ty riêng và giao cho Minh Vinh quản lý. Công ty của cầu thủ gốc Nghệ An có tên đầy đủ là Công ty Trách nhiệm Hữu hạn Thương mại Tiếp thị Thể thao BM. Trong đó, BM là viết tắt của Phượng Minh. Doanh nghiệp này có địa chỉ tại quận 1, thành phố Hồ Chí Minh với người đại diện pháp luật là Nguyễn Công Phượng. Công ty Thương mại Tiếp thị Thể thao BM được đăng ký với ngành nghề chính là buôn bán sản xuất dụng cụ thể thao, hoạt động nhiếp ảnh, quảng cáo, thiết kế chuyên dụng. Hoạt động của các câu lạc bộ cơ sở thể thao hiện đang là đơn vị phụ trách quản lý hình ảnh truyền thông và thương mại cho Công Phượng. Khi thông tin Công Phượng và Viên Minh đính hôn được công bố, Công ty Tiếp thị Thể thao BM đã hoạt động được 11 tháng. Ngoài công ty BM, Công Phượng còn sở hữu thêm hai cửa hàng cà phê mang thương hiệu Công Phượng 10 tại Gia Lai và Hà Nội, cùng một cửa hàng kinh doanh quán bánh tráng thịt heo với người bạn thân Trần Hữu Đông Triều tại Bình Dương. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi video. Hy vọng quý vị đã có những giây phút thư giãn thật tuyệt vời. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.